Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Tôi muốn thuê nhà. Người trung gian lại gửi đến một căn nhà hùng dữ. Nhà rất ấm áp. Gấu búp bê dệt nằm trên ghế sofa. Tôi tròn mắt, đây không phải là nhà tôi sao? Người trung gian cười, bạn thực sự thích nói đùa. Kể từ vụ giết người năm ngoái, không ai sống ở đây nữa. Làm sao có thể? Tôi biết mọi phần của căn nhà này. Con gấu đó tôi vừa mua tháng trước. Người đó tên là gì? Tôi run rẩy hỏi, để tôi kiểm tra. Một phụ nữ 24 tuổi tên là Lăng Thần. Tôi đứng hình. Bởi vì tôi tên là Lăng Thần, năm nay mới 24 tuổi. Mọi người bị giết trên ghế sofa trong phòng khách. Nhưng ghế sofa đã được dọn dẹp rồi. Chắc chắn để bạn không nhìn thấy một dấu vết nào. Mặc dù đã xảy ra án mạng, nhưng giá rẻ, chỉ một nửa bình thường. Nó thực sự rất hợp lý. Nhưng tôi không thể nghe thấy gì nữa. Căn nhà tôi đang sống là thuê. Đã ở nửa năm rồi, nếu không phải tuần trước phát hiện tàn thuốc trong phòng khách, nghi ngờ chú chủ nhà đã lẻn vào, tôi cũng sẽ không vội vàng tìm nhà để chuyển ra ngoài như vậy. Có phải không? Có một cô gái cùng tên, cùng họ và cùng tuổi với tôi, bị giết chết trong căn nhà này một năm trước. Tôi quay đầu lại, nhìn về phía ghế sofa trong phòng khách. Nửa năm nay, tôi nằm trên đó chơi điện thoại, xem tivi và thậm chí ngủ. Chuyện kinh khủng xảy ra trên ghế sofa. Tôi không khỏi rùng mình, nhưng nếu có một vụ giết người ở đây, sao chưa ai nhắc đến? Chủ nhà ở ngay bên kia đường, và hàng xóm cũng không thấy có gì khác thường. Tôi mở ảnh lại, phóng to 2 ngón tay, kiểm tra cẩn thận. Gấu búp bê tôi mua tháng trước. Giả sử ảnh là trong vòng 1 tháng này, chủ nhà lén vào chụp khi tôi đi vắng. Nhưng cái cốc xúc miệng tôi để trong nhà vệ sinh, sách chuyên nghiệp trên kệ. Chiếc ông ở cửa đâu rồi? Rất nhiều đồ đạc cá nhân của tôi đã biến mất. Những bức ảnh này chắc chắn không phải gần đây. Tôi đầy nghi vấn, vội vàng liên hệ với anh trai. Bạn nói dối, sao có thể là nhà giết người? Tôi hỏi bạn bức ảnh được chụp khi nào? Tuyệt đối không nói dối, một ngôi nhà ma ám, tôi tự đi chụp. Thật là đáng sợ. Tôi đã mang theo tất cả. Nói trọng điểm nửa năm trước. Nửa năm trước, con gấu đó rõ ràng là con tôi mới mua tháng trước. Ở giữa này có gì sai? Tôi cúp máy rồi. Nhếch mày. Tôi cảm thấy còn đau đầu hơn là làm bài toán cao ở trường đại học. Theo anh trai, có một cô gái tên là Lăng Thần, cùng tên, cùng họ, cùng tuổi với tôi, và tình cờ thuê cùng một phòng. Trên thế giới này thật sự có chuyện trùng hợp như vậy. Đợi đã, một ý nghĩ khủng khiếp dần dần xuất hiện trong đầu tôi. Tôi nghĩ tôi bị điên. Run rẩy đánh một dòng chữ trên điện thoại di động. Xin vui lòng cho tôi biết hôm nay là ngày mấy năm nào? Ngày mùng 6 tháng 12 năm 2025. Tại sao bạn không tin tôi? Tôi cảm thấy chóng mặt. Vậy là anh trung gian bên kia đường thực sự đến từ tương lai 1 năm sau. Tôi không thể lại một lần nữa nhìn về phía cái ghế sofa bình thường, dường như nhìn thấy một cô gái bị ép lên trên, đấu tranh cho đến khi chết. Một nỗi sợ hãi sâu sắc chạy từ lòng bàn chân lên đỉnh đầu. Nếu những gì anh trai nói là sự thật, người ngồi trên ghế sofa là tôi. Tôi nhìn điện thoại. Thời gian hiện tại là 23:58 ngày mùng 6 tháng 12 năm 2024. Thời gian anh trai ở đó là 1 năm sau ngày hôm nay. Tôi phải tự cứu mình. Bây giờ người duy nhất có thể giúp tôi là anh trai. Tôi cầm điện thoại lên, khẩn trương nói tôi là Lăng Thần. Đây là năm 2024. Làm ơn cho tôi biết kẻ giết người là ai. Trả lời hôm nào. Để ngăn hắn không tin, tôi đã chụp ảnh tất cả các phòng ngay tại chỗ. Gửi đi rồi, bạn xem tôi thực sự là Lăng Thần. Tôi đã sống trong ngôi nhà này rồi. Nó giống như một thế kỷ. Tiểu ca trả lời tôi, bạn thực sự là Lăng Thần 1 năm trước. Tôi sắp khóc. Phải, làm ơn giúp tôi. Bây giờ tôi sẽ tìm cách để bạn sống sót. Cảm ơn. Nhưng lúc này tôi phát hiện tin nhắn không gửi được nữa. Vòng tròn nhỏ xoay vòng. Cuối cùng nó trở thành một dấu chấm than. Tại sao vào thời điểm quan trọng này, tôi vội vàng gửi lại tin nhắn hết lần này đến lần khác, nhưng không giúp được gì. Rõ ràng tín hiệu đầy đủ, nhưng không gửi được. Tiểu ca cũng không trả lời tôi nữa. Tôi muốn thuê nhà. Người trung gian lại gửi đến một căn nhà hùng dữ. Nhà rất ấm áp. Gấu búp bê dệt nằm trên ghế sofa. Tôi tròn mắt, đây không phải là nhà tôi sao? Đột nhiên, một tiếng lách cách vang lên từ hướng cửa. Đặc biệt rõ ràng trong đêm tĩnh lặng. Đây là tiếng khóa cửa bị vặn. Sau đó lại một cú nhấp chuột nữa. Nghĩ tới chuyện tối nay, tôi nín thở, vào bếp lấy một con dao làm bếp. Tay nắm cửa hơi sai. Bên ngoài đang có người cố gắng mở khóa hết lần này đến lần khác. Mắt mèo trên cửa bị hỏng rồi. Tôi không nhìn thấy bên ngoài. Một cảm giác lạnh bao quanh tôi. Tôi chưa bao giờ cảm thấy sợ hãi như vậy. Đành phải cầm dao làm bếp sao không mở được. Là giọng đàn ông. Tôi sửng sốt. Chủ nhà đột nhiên tôi không biết lấy đâu ra dũng khí. Hét to nửa đêm làm gì vậy? Ôi nhầm rồi. Xin lỗi. Sau đó là tiếng bước chân. Mở khóa vào nhà. Xác nhận hắn đi rồi. Chân tôi mềm. Ngồi xuống đất. Chủ nhà ở ngay bên kia đường. Thường xuyên uống bên ngoài đến nửa đêm mới về nhà. Tối nay anh ta nhầm rồi.
Hay thật sự muốn vào? Tôi mới phát hiện ra mẩu thuốc lá cách đây 1 tuần. Cùng ngày đã đổi khóa. Chủ nhà là kẻ giết tôi à? Nhìn điện thoại xem, tin nhắn vẫn chưa được gửi đi. Tiểu ca cũng không trả lời. Thời gian đã đến nửa đêm ngày mùng 7 tháng 12 rồi. Tôi không dám ngủ, không dám mở cửa, để đánh lạc hướng. Tôi mở ảnh đại diện của bạn gái trong WeChat. Lúc đầu bạn thân tôi cũng sống ở đây, sau đó chuyển đi và vui vẻ với bạn trai. Nói cho bạn biết một điều chắc chắn bạn sẽ không tin. Tôi vừa nói chuyện với người 1 năm sau. Hắn là một nhà môi giới bất động sản. Hắn nói có một người tên là Lăng Thần sẽ bị giết chết trong ngôi nhà này. Sau đó vừa rồi chủ nhà đến mở cửa. Tôi gần như sợ chết khiếp. Lấy dao ra hết rồi. Có thể nào chủ nhà là kẻ giết người? Bạn tin tất cả mọi thứ. Tôi nghĩ người đó muốn tán tỉnh bạn. Hắn đã điều tra bạn. Cẩn thận đấy. Đừng để bị lừa. Đó là sự thật. Và anh ấy đã gửi cho tôi hình ảnh của ngôi nhà. Thời gian chính xác là nửa năm sau. Thật kỳ lạ. Tôi sẽ quay bạn xem. Tôi chuyển tiếp cho cô ấy hình ảnh anh trai gửi cho tôi. Lần này hắn im lặng, trì hoãn trả lời tôi. Tôi vừa định nói gì đó. Điện thoại của anh trai bật ra rồi. Nói cho tôi biết đi. Bên bạn là mấy giờ? Tôi nhìn điện thoại. Ngày mùng 7 tháng 12 lúc 0:35. Có chuyện gì vậy? Bây giờ lập tức đi ra ngoài. Đừng ở trong nhà. 1 tiếng nữa bạn sẽ bị bắt. Câu nói này của anh trai hơn tất cả những bộ phim kinh dị tôi từng xem cộng lại, còn đáng sợ hơn gấp vạn lần. Đến tôi sẽ bị giết trong 1 tiếng nữa. Tôi không thể ngồi yên. Giọng nói của anh trai lại vang lên. Tôi vừa lên mạng tìm kiếm tin tức. Có báo cáo rằng Lăng Thần là khoảng 1 giờ dưới đêm ngày mùng 7 tháng 12. Còn 1 tiếng nữa. Bạn phải đi ngay. Tôi đi đến cửa phòng chuẩn bị đi ra ngoài. Đột nhiên nghĩ đến bên ngoài bây giờ đưa tay không thấy 5 ngón tay. Bất cứ thứ gì cũng có thể được che giấu tốt, bao gồm cả người. Kẻ giết người là ai? Điều làm tôi thất vọng là anh trai không trả lời tôi. Tôi đành phải gửi tin nhắn cho anh trai. Nó quan trọng với tôi. Tin nhắn lại không gửi được nữa. Tôi cố gắng phân tích tất cả. Đầu tiên nghi ngờ chủ nhà. Kể từ khi tôi và bạn thân chuyển đến, mấy lần đụng phải hắn, đánh giá chúng tôi bằng đôi mắt tán tỉnh. Bạn thân còn bị hắn sờ mông. Tức giận, cô ta đã cãi nhau với anh ta. Tôi cũng giúp mắng vài câu. Chủ nhà có thể có ác cảm. Vì thế tối nay ngồi xổm trước cửa nhà tôi, chờ cơ hội vào cửa. Bất kể hắn muốn làm gì, tôi chắc chắn sẽ chiến đấu. Trong cơn tức giận, tôi nghĩ như vậy rất hợp lý. Cho nên chỉ cần tôi đánh chết cũng không mở cửa. Đêm nay có thể bình an qua đi, thay đổi số phận bi thảm. Tôi đang thẫn thờ. Điện thoại đột nhiên đổ chuông. Tôi mở WeChat nhanh nhất có thể. Nhưng làm tôi hơi thất vọng. Là bạn thân, có lẽ vì không ở cùng một thời gian. Tín hiệu tôi liên lạc với anh trai luôn không liên tục. Tôi không còn cách nào khác ngoài chờ đợi. Vừa rồi có một cuộc điện thoại. Bạn sao rồi? Chủ nhà có làm phiền bạn nữa không? Tôi không biết. Tôi không dám ra ngoài. Giờ tôi đến đây. Có lẽ anh ta đang ở ngoài cửa. Vậy tôi gọi Đại Hải cùng đến đây. Chờ đã. Tôi xúc động đến mức gần như khóc ngay tại chỗ. Đúng là bạn thân. Thực sự đổ chuông điện thoại di động lần trước. Lần này là WeChat của anh trai. Bạn có thấy không? Cuối cùng cũng gửi đi được rồi. Tôi đã tìm ra kẻ giết người là ai. Tôi muốn thuê nhà. Người trung gian lại gửi đến một căn nhà hùng dữ. Nhà rất ấm áp. Trên ghế sofa là một con gấu búp bê. Tôi tròn mắt. Đây không phải là nhà tôi sao? Anh trai nói cho tôi biết. Trong bài báo này nói, chủ nhà của người quá cố, Lăng Thần, hiện đang mất tích. Có nghi ngờ phạm tội nghiêm trọng. Căn nhà là một bà lão giao cho tôi thuê. Chắc là mẹ hắn. Chủ nhà của bạn là kẻ giết bạn. Ra ngoài đi. Trễ thì không kịp rồi. Quả nhiên là do chủ nhà làm. Tôi run cầm cập. Nhớ tôi một cô gái tuổi teen, đi học và làm việc. Chưa từng chọc ai, nhưng bằng cách nào đó lại ở trong nhà thuê. Tôi còn có ảnh mã hóa của hiện trường. Muốn xem không? Không gửi được. Liên kết cũng không được. Quên đi. Thật tiếc là tôi vẫn không ra ngoài. An toàn ở nhà. Sao bạn không nghe lời? Bạn ở nhà. Tôi đã xem hết ảnh hiện trường rồi. Nếu bạn không ra ngoài chỉ có một con đường chết. Tôi có thể khóa cửa không? Bạn quên nhà bạn còn có ban công. Hắn có thể vào nhà bạn từ ban công bất cứ lúc nào. Làm sao tôi quên được? Tôi ở cạnh ban công nhà chủ nhà. Đúng lúc này, có một tiếng động lạ phát ra từ ban công. Không thể nói rõ cái gì gửi đi. Tôi nhìn ra ban công tối tăm. Gần như sẽ ở tại chỗ. Tiểu ca nói đúng. Ở nhà nhất định sẽ chết. Tôi phải ra ngoài. Âm báo sắc bén lại vang lên. Tôi nắm lấy điện thoại. Đó là những gì người trung gian nói với bạn. Đừng tin một lời nào. Bức ảnh anh ta gửi là giả. Tôi vừa gửi cho Đại Hải xem rồi. Anh ấy sẽ xem các thông số gốc của ảnh. Những bức ảnh này rõ ràng được chụp cách đây 1 tuần. Làm sao có thể? Vậy đồ của tôi không có ở đây. Giải thích thế nào? Bạn có ngốc không? Bây giờ đều có công nghệ loại bỏ. Ngoài ra, ảnh chụp màn hình album ảnh của anh ấy cũng là ngày tháng bị lệch. Bạn không thấy sao? Nếu không bạn thật sự nghĩ bạn có thể du hành thời gian, giao tiếp với người tương lai. Khoa học viễn tưởng quá nhiều. Không thể nào. Chẳng lẽ cả đêm nay Tiểu ca đều nói dối tôi sao? Nhưng tại sao anh ta lại nói dối tôi? Tôi và Đại Hải đang lái xe về nhà bạn. Đừng vội. Nói cho tôi biết anh ấy đã nói gì với bạn. Hắn nói 1 tiếng nữa tôi sẽ bị chủ nhà nhốt trong nhà.
Cho tôi ra ngoài ngay, đừng nghe anh ta, đừng mở cửa. Bạn có tin được không? Hắn đang trốn ở đâu đó, chờ bạn mở cửa. Hắn sẽ xông vào, không thể ra ngoài, luôn ở nhà chờ chúng tôi. Tim tôi đập thình thịch. Vừa rồi chỉ thiếu một chút thôi, tôi nghe lời anh trai mở cửa. Từ đầu đến cuối tôi chưa bao giờ nghi ngờ anh trai. Nhưng hãy nghĩ về nó. Ngoại trừ ảnh chụp màn hình bị nghi là hình ảnh Photoshop, nhưng không có bằng chứng nào chứng minh những gì anh ta nói. Lúc nào anh ấy cũng đơn phương truyền tin nhắn cho tôi. Một tuần trước, một mẩu thuốc lá xuất hiện trong phòng. Tôi gần như ngay lập tức kết luận là do chủ nhà để lại. Nhưng nếu không thì sao? Nếu tất cả những điều này là một cái bẫy do anh trai đặt ra, tôi không dám nghĩ nữa. Tôi càng nghĩ càng sợ. Chính mình như một kẻ ngốc, bị Tiểu Ca diễn kịch cả đêm. Tôi sẽ bị giết trong 1 giờ nữa. Cái gì? Đối thoại không thời gian gì, tất cả đều là dối trá. Ngay lúc này, điện thoại lại đổ chuông sao rồi? Đã ra ngoài chưa? Tôi cười lạnh một tiếng còn giả vờ có ý gì? Tôi thực sự quan tâm đến bạn, tôi cũng có thể trực tiếp chọc thủng anh ta. Bạn không phải là một đại lý bất động sản, rõ ràng đã nói dối tôi, sau một thời gian dài vẫn bị bạn phát hiện. Anh ấy thừa nhận rất vui, nghĩ rằng tôi đã bị anh ta chơi cả đêm. Sợ hãi mấy lần hồn suýt bị dọa ra ngoài. Tôi ghét anh ta đến mức nghiến răng. Bạn là ai? Sao lại nói dối tôi? Tôi không có ý nói dối bạn. Ồ, bây giờ đó không phải là vấn đề. Bạn nên ra khỏi căn phòng này. Tôi tức giận cười hắn. Tất cả đều bị tôi vạch trần, vẫn đang diễn ở đây. Xem thời gian. Bạn ơi, họ sắp đến rồi. Tôi cũng không có gì đáng sợ. Lại chơi với anh ta nữa đi. Tôi vừa nhớ ra, hôm trước chủ nhà bị ngã cầu thang sau khi uống quá nhiều, gãy tay. Bây giờ vẫn đang nằm viện. Không thể là hắn. Bạn có nhầm không? Tin tức trên mạng còn có thể sai. Lát nữa tôi sẽ tìm xem có cách nào khác không. Tôi muốn xem bạn diễn thế nào. Một lát sau, Tiểu Ca lại gọi điện thoại. Tôi muốn thuê nhà. Người trung gian lại gửi đến một căn nhà hùng dữ. Nhà rất ấm áp. Trên ghế sofa là một con gấu búp bê. Tôi tròn mắt. Đây không phải là nhà tôi sao? Tiểu Ca liên tục xin lỗi. Vừa rồi tôi nhầm rồi. Tin tức đó đã lỗi thời rồi. Tôi tìm thấy một cái mới hơn. Chủ nhà Lăng Thần đã tìm thấy. Hắn nói hắn quá sợ hãi, trốn về quê. Sau khi cảnh sát điều tra, Lăng Thần không có thời gian phạm tội, đã loại trừ danh tính nghi phạm. Thật khó cho anh ấy. Thời gian ngắn như vậy lại biên soạn một câu chuyện cười mới. Bạn tìm kiếm lại, có cái nào mới hơn không? Kẻ sát nhân có bắt được không? Bắt được hung thủ rồi, nhưng không có thông tin chi tiết hơn. Dù sao, bạn nhanh lên và đi ra ngoài. Thời gian không còn nhiều. Anh ấy rất kiên trì. Thôi đi. Tôi biết bạn là kẻ nói dối, không có vụ giết người nào cả. Bạn cũng không phải là đại lý bất động sản. Bạn muốn lừa tôi mở cửa cho bạn. Được rồi, để tôi nói thật. Tôi không phải là nhà môi giới bất động sản. Công việc của tôi là kiến trúc sư. Gần đây ngành công nghiệp suy thoái, trong sân không còn sống. Tôi xin phòng từ tay bạn tôi. Thời gian rảnh rỗi giúp tìm khách hàng, kiếm một chút phí trung gian. Nhưng tôi thực sự không nói dối bạn. Bên này tôi thực sự là năm 2025. Và ngôi nhà bạn đang sống đã trở thành một ngôi nhà giết người. Không có bằng chứng. Bạn có bằng chứng gì? Bạn gửi tin tức cho tôi xem. Tôi không gửi được. Chờ đã, tôi vừa nhớ ra, tôi có một người bạn ở trường tiểu học làm cảnh sát. Hắn phải biết điều gì đó. Nói như vậy với anh trai, tôi lại không chắc nữa. Chẳng lẽ tôi thật sự trách anh ta sai sao? Nhưng bản thân tôi đã nói về những bức ảnh. Đừng làm phiền tôi sẽ gọi cho bạn tôi ngay bây giờ. Tôi muốn lời nói vô tội. Nghe anh ta nói vậy, tôi không chắc phải tin ai nữa. Tôi mở ảnh tự làm nửa ngày rồi, cũng không tìm thấy thời gian chụp ở đâu. Vừa chuẩn bị lên mạng kiểm tra, bên trong đột nhiên vang lên tiếng mở cửa. Tiếp theo là giọng nói của bạn trai bạn thân Dương Đại Hải, Lăng Thần. Mở cửa ra, chúng tôi đến cứu bạn. Tôi và Dương Đại Hải nhìn nhau. Câu nói này của anh ta cũng rất không khách khí, nhưng họ đến đây để giúp tôi. Tôi trả lời một tiếng chuẩn bị đi qua mở cửa. Lúc này tin nhắn của anh trai gửi đến. Bạn tôi vừa gọi lại cho tôi. Kẻ giết bạn là một huấn luyện viên thể dục. Tôi đã ở lại. Huấn luyện viên thể hình vừa hay là Dương Đại Hải. Không thể là trùng hợp được. Bạn tôi không nói tên hung thủ là gì. Nói là người quen phạm tội. Trong số những người cậu biết có huấn luyện viên thể hình không? Lúc này, ngoài cửa truyền đến âm thanh thiếu kiên nhẫn của Dương Đại Hải. Lăng Thần, nửa đêm chúng tôi chạy đến cứu bạn. Bạn có mở cửa không? Khoan đã. Tôi ra ngoài hết một câu. Bây giờ đầu óc tôi rất rối loạn. Không biết có nên tin Tiểu Ca không? Điện thoại lại đổ chuông. Nhân tiện, anh ấy cũng cho tôi biết một tin nhắn quan trọng. Nửa giờ trước khi gây án, vừa giết bạn gái của mình, tôi đã bị sốc. Nếu Dương Đại Hải là hung thủ, điều đó có nghĩa là bây giờ bạn thân đã chết rồi. Nhưng rõ ràng là tôi đã nói chuyện với cô ấy. Dương Đại Hải ở bên ngoài lại đập mấy cái cửa. Lăng Thần, bạn có lương tâm không? Chúng tôi đã đến tận đây để ở bên bạn. Bạn không cho chúng tôi vào. Xin lỗi. Đúng rồi, từ vừa mới bắt đầu luôn là Dương Đại Hải đang nói chuyện. Tôi nói với cửa, Nhạc Giao, bạn có ở đó không? Bên ngoài yên tĩnh rồi. Một lát sau, Dương Đại Hải nói cô ấy đến Kỳ Kinh Nguyệt rồi. Sau khi xuống xe, đến cửa hàng để tôi tự lên trước. Cô ấy sẽ đến ngay. Bạn có thể mở cửa được không? Bên ngoài lạnh quá, tôi không để ý đến anh ta. Gọi điện video cho bạn thân.
Một giây sau bên ngoài vang lên tiếng chuông quen thuộc. Dương Đại Hải cười nói. Thật là một con ngựa nhỏ, tôi để quên điện thoại rồi. Lát nữa cô ấy có thể quay lại tìm bạn chứ. Mở cửa ra, tôi gần như chắc chắn có điều gì đó đã xảy ra với cô ấy. Hắn không bao giờ quên điện thoại. Huống chi cô ta đi mua đồ. Sao có thể không mang theo điện thoại di động? Trừ khi cô ta đã chết rồi. Người vừa nói chuyện với tôi luôn là Dương Đại Hải. Tôi muốn thuê nhà. Người trung gian lại gửi đến một căn nhà hùng dữ. Nhà rất ấm áp. Gấu búp bê dệt nằm trên ghế sofa. Tôi tròn mắt. Đây không phải là nhà tôi sao? Một nỗi buồn lớn ập đến với tôi. Nhưng tôi không có thời gian để khóc. Rõ ràng là tôi đang gặp nguy hiểm. Tôi giả vờ vặn khóa cửa vài lần. Bị hỏng rồi. Tại sao khóa này không mở được? Chờ một chút. Tôi sẽ gọi cho công ty mở khóa. Giọng Dương Đại Hải lạnh dần. Sao lại trùng hợp vậy? Bạn sẽ không nói dối tôi chứ? Chỉ là không muốn mở cửa cho tôi. Tôi không để ý đến anh ta. Nhanh chóng trốn vào phòng ngủ. Đóng cửa lại. Đã gọi. Tôi đang ở cổng. Có một người đàn ông không chịu đi. Làm ơn nhanh lên đây. Tôi sợ. Vừa gọi xong, phát hiện Tiểu Ca đã gửi cho tôi mấy tin nhắn rồi. Sao rồi? Bạn thoát được chưa? Đừng làm tôi sợ, được không? Không thể nào, nếu bạn là thật. Trái tim tôi cũng không dễ chịu. Được rồi, ngày mai tôi sẽ đến. Nếu như bạn còn có tâm nguyện chưa hoàn thành. Bạn viết. Chúng tôi nói chuyện cả đêm, cũng là bạn. Giúp đỡ. Nhưng nói trước đã. Đừng làm tôi sợ, tôi còn sống. Nhưng có thể sống được bao lâu thì khó nói. Tuyệt vời, tôi biết mà. Bên bạn tình huống gì cũng nói cho tôi biết. Ngoài cửa Dương Đại Hải đang cố mở khóa. Tôi đột nhiên nhớ ra Dương Đại Hải hút thuốc. Hơn nữa hắn là bạn trai của bạn thân. Sao chép chìa khóa nhà tôi không khó đâu. Chủ nhân của mẩu thuốc lá cũng có thể là Dương Đại Hải. Tôi nhìn điện thoại. Đã mười mấy phút trôi qua rồi. Công an vẫn chưa đến. Dương Đại Hải toàn thân sức lực vừa kéo vừa sai. Khóa cửa vào có vẻ lỏng lẻo. Tôi bỗng nhiên căng thẳng. Hướng ra ngoài cửa. Gì vậy? Tiếng động bên ngoài biến mất ngay lập tức. Tiếp theo là giọng nói trầm thấp của Dương Đại Hải. Con đĩ. Hắn lại bắt đầu điên cuồng kéo cửa. Tôi nhanh chóng gửi WeChat cho anh trai. Công an vẫn chưa đến. Hắn sắp vào rồi. Làm sao bây giờ? Bạn gọi số điện thoại này. Đây là số của tôi 1 năm trước. Nói cho tôi nghe đi. Tôi chắc chắn sẽ đến cứu bạn. Anh ấy gửi cho tôi một số điện thoại di động. Tên tôi là Hào Thành. Tín hiệu lại bị ngắt. Cuối cùng cũng có tiếng gõ cửa. Chúng tôi là cảnh sát. Xin hãy mở cửa. Ngoài Dương Đại Hải lại có thêm 2 giọng nói nữa. Tôi mở cửa. Cửa xia sâu 2 chú cảnh sát đang dùng ánh mắt quan sát nhìn tôi và Dương Đại Hải. Tôi bước lên, nghẹn nói với cảnh sát. Người đàn ông này vừa giết bạn gái, bây giờ lại muốn giết tôi. Các bạn nhanh bắt hắn. 2 vị cảnh sát nhìn nhau không nói gì. Dương Đại Hải bị sốc 1 giây, nhưng hắn phản ứng rất nhanh, lập tức giả vờ. Xin lỗi. Cô ấy là bạn tôi, bị chứng hoang tưởng, gây thêm rắc rối cho chú rồi. Nói xong hắn còn cúi chào thật sâu. Chú nhìn tôi. Bạn nói anh ta có bạn gái, làm sao bạn biết? Tôi nhịn nửa ngày rồi, chỉ có thể nói sự thật. Có một người từ tương lai nói với tôi. Hắn còn nói hôm nay tôi sẽ bị giết ở đây. Giọng tôi càng lúc càng nhỏ, bởi vì tôi thấy rõ ràng 2 chú cảnh sát trao đổi ánh mắt. Mà Dương Đại Hải vẻ mặt bất đắc dĩ lắc đầu cười khổ. Tôi biết tôi nói như một kẻ điên. Nhưng những gì tôi nói đều là sự thật. Được rồi. Cảnh sát chỉ vào tôi và Dương Đại Hải. Đến khám bệnh. Nghỉ ngơi đi. Sau này bớt chiếm dụng tài nguyên cảnh sát. Xin lỗi. Dương Đại Hải nói. Cảnh sát đã đi rồi. Tình hình lại một lần nữa rơi vào nguy kịch. Tôi nhân lúc Dương Đại Hải không chuẩn bị tốc độ ánh sáng đóng cửa lại. Nhưng anh ấy không hề tức giận. Ngược lại dựa vào cửa thì thầm nhẹ nhàng dỗ dành tôi. Giọng nói của hắn vang vọng qua khe cửa. Lăng thần, dịu dàng bất thường. Anh là bạn trai của em đã 3 năm. Em có nhớ không? Em bị hoang tưởng. Thỉnh thoảng lại quên anh. Vẫn luôn cảm thấy có người muốn giết em. Thực ra không có người tương lai nào cả. Mọi thứ đều là ảo tưởng của em. Dương Đại Hải đang nói gì vậy? Làm sao có thể? Người mà tôi thấy chán khi chỉ nhìn mặt. Nhưng chuyện xảy ra tối nay lại không thật nữa. Để tôi tin anh ấy. Dương Đại Hải nói rất nhiều chuyện khi tôi đi học. Hắn thật sự là bạn trai của tôi sao? Tôi muốn thuê nhà. Người trung gian lại gửi đến một căn nhà hùng dữ. Nhà rất ấm áp. Gấu búp bê dệt nằm trên ghế sofa. Tôi tròn mắt. Đây không phải là nhà tôi sao? Không thể nào. Cho dù tất cả đàn ông trên đời đều không còn, tôi cũng không thể để ý đến anh ta. Tôi đá mạnh vào cửa. Đồ khốn kiếp. Cảnh sát đã đến đây rồi. Bạn vẫn chưa đi. Không sao nếu em không nhớ ra anh. Em mở cửa được không? Đừng làm tổn thương chính mình. Tôi nói với anh ta qua cửa là Dương Đại Hải. Bạn chết rồi. Khi trời sáng, những gì bạn làm sẽ được đưa ra ánh sáng. Bạn sẽ vào tù và bị bắn. Tiếng động bên ngoài đột nhiên biến mất. Sau đó Dương Đại Hải trầm thấp cười 2 tiếng. Xem ra vẫn chưa lừa bạn. Thằng điên này.
Biến thái, tôi dán tai vào cửa. Bên ngoài im lặng. Không biết Dương Đại Hải đi chưa? Tôi xác nhận khóa cửa. Sau đó tắt hết đèn trong nhà. Tôi không biết Dương Đại Hải ở đâu. Hắn có phải vẫn còn trốn ở hành lang không? Cho nên không thể dễ dàng mở cửa. Tôi đang ở trong bóng tối, có thể nghe rõ tiếng tim tôi đập. Tôi nghĩ đến người trung gian. Hắn nói tên hắn là Hào Thành, để lại cho tôi số điện thoại của anh ấy, nói rằng anh ấy sẽ giúp tôi nếu tôi tìm thấy anh ấy. Lúc này tôi chỉ có thể tin tưởng hắn. Tôi không chút do dự gọi điện thoại đó. Điện thoại đổ chuông rất lâu mới được nhấc lên. Một giọng nói mơ hồ nói ai. Hơn nửa đêm. Đây là giọng của anh trai. Tôi cố gắng giải thích cho Hào Thành. Tên tôi là Lăng Thần. 1 năm sau, bạn cho tôi số điện thoại này. Bạn nói nhất định sẽ đến cứu tôi. Thực ra tôi không có nhiều tự tin. Nhận được cuộc gọi từ người lạ và buộc phải nghe một loạt những điều vô lý như vậy. Ai sẽ tin chứ? Nhưng hãy nghe tôi nói. Đột nhiên lên tinh thần. Cuối cùng tôi cũng đợi được. Từ khi tôi 8 tuổi, tôi luôn mơ tưởng một ngày nào đó tương lai tôi sẽ thông qua kinh thời gian để cứu cô gái gặp rắc rối. Bạn nói cho tôi biết. Bạn cần tôi giúp gì cho bạn? Tôi không nghe thấy gì cả. Tôi nhanh chóng kể lại mọi chuyện cho anh ta. Nhấn mạnh mấy lần, đối phương là một huấn luyện viên thể hình. Bạn yên tâm, anh trai cũng không phải là người ăn chay. Bạn khóa cửa ra vào và cửa sổ lại. Tôi sẽ bắt taxi. Khoảng 5 phút. Cúp điện thoại đi. Tôi yên tâm một chút. Chỉ cần giữ nó trong 5 phút. Thành tựu tốt sẽ đến cứu tôi. Lúc này vừa rồi hướng phát ra một tiếng động mạnh. Tim tôi suýt nhảy đến cổ họng. Chưa bao giờ sợ hãi và căng thẳng như vậy. Đến nỗi toàn thân không khống chế được run rẩy. Thời gian trôi qua từng giây. Sắp đến 5 phút rồi. Hào Thành vẫn chưa đến. Mắt tôi đau. Nhưng tôi không dám chớp mắt. Một tiếng động lớn kèm theo tiếng kính vỡ. Một cái bóng cao lớn xuất hiện ở phòng khách. Cách tôi chưa đầy 3 mét. Là Dương Đại Hải. Hắn đến. Tôi nhanh chóng mở cửa, chạy ra ngoài. Không thể quay lại. Nhưng tôi biết Dương Đại Hải đang đuổi theo tôi. Cuối cùng tôi đã đến tầng 1. Nhưng cửa sao cũng không mở được. Cửa hỏng. Không có ổ khóa. Sao không mở được? Quay lại. Dương Đại Hải đang chậm rãi đi xuống cầu thang. Hắn cười. Phát ra âm thanh ma quỷ. Đừng phí sức. Tôi đã khóa cửa. Bạn không ra được đâu. Tôi tuyệt vọng tựa vào cửa. Trong lòng thầm cầu nguyện. Nhanh lên. Dương Đại Hải từng bước đến gần tôi. Một đôi tay to từ từ đưa về phía tôi. Khuôn mặt. Nếu không phải bạn, cô ấy cũng sẽ không chia tay với tôi. Đi chết đi. Tôi nhắm mắt lại. Đúng lúc này, một tiếng đèn được mở ra từ bên ngoài. Tôi quay đầu lại. Anh ấy là Hào Thành. Lúc này hình ảnh của Tiểu Ca trùng hợp hoàn hảo với người trước mắt. Cùng nhau, những cảm xúc dồn nén của tôi đột nhiên bộc lộ ra ngoài. Quay người lại ôm lấy hắn liền khóc thành tiếng. Sao giờ mới đến đây? Hắn cười, để lộ một hàm răng trắng và gọn gàng. Bạn là Lăng Thần. Tôi gật đầu. Hắn kéo tôi ra phía sau và hét lên. Các anh em, lên. Mùa xuân đến rồi. Trên cỏ hai bên, những bông hoa nhỏ. Tôi và Hào Thành từ từ bước đi, nhìn thẳng vào tôi. Lăng Thần, những gì tôi đã nói với bạn, bây giờ bạn có thể hứa với tôi không? Nửa năm nay, được rồi, luôn ở bên tôi. Sự nhiệt tình và chân thành của anh ấy đã sớm khiến tôi cảm động. Trước đây Hào Thành đã bày tỏ với tôi, muốn tôi làm bạn gái của anh ấy. Tôi đã từ chối. Vụ án chưa được quyết định, tôi thực sự không có tâm trạng để yêu. Bây giờ dường như không còn lý do gì để từ chối anh ta nữa. Đột nhiên tôi nghĩ ra cái gì. Tôi lấy điện thoại ra, tìm hộp thoại với anh trai. Từ ngày đó nửa năm trước, liên lạc của tôi với anh trai đã bị ngắt kết nối. Dường như trong bóng tối, thật sự có sức mạnh. Chúng ta đang kiểm soát hai thời gian và không gian. Tin nhắn cuối cùng vẫn còn ở chỗ tôi tên là Hào Thành. Nhớ là tôi đã gửi tin nhắn cho anh trai nhiều hơn một lần. Tôi rất muốn nói với anh ấy. Nhờ sự giúp đỡ của anh ấy, tôi mới thoát khỏi số phận bị giết. Đáng tiếc một lần cũng không thành công. Biểu cảm thất vọng của tôi không thoát khỏi ánh mắt của Hào Thành. Nói với anh vẫn còn nhớ em. Người đó, không phải đều là anh sao? Tự ăn dấm của mình. Mặc dù trong lòng biết anh ấy là anh, nhưng anh luôn cảm thấy anh ấy không phải là anh. Anh cũng không biết. Anh ta lộ ra vẻ mặt bối rối, mắt hơi rưng rưng, trông hơi đáng thương. Hứa gì? Lúc đầu không hiểu, chờ phản ứng. Toàn bộ khuôn mặt của anh ấy đang phát sáng. Em thật sự đồng ý làm bạn gái của anh. Hắn nhìn tôi, trông như muốn ôm nhưng ngại quá. Tôi chủ động ôm mặt hắn hôn một chút. Ý thích bất chợt, đầu tiên trong đời. Chúng tôi tựa đầu vào nhau, nụ cười hạnh phúc trước ống kính. Chụp ảnh xong tôi muốn cất điện thoại đi, lại mở hộp thoại WeChat với anh trai. Gửi ảnh này đi. Không có hy vọng. Tôi chỉ liếc một cái thôi, sau đó đột nhiên mở to mắt lại gửi qua rồi. Lại có tín hiệu rồi. Nói với anh ấy là chúng tôi đang ở bên nhau. Tôi nhanh chóng gửi tin nhắn. Có thấy không? Tôi đã sống sót. Dấu chấm than lại xuất hiện. Nhưng không sao. Tôi tin rằng anh ấy chắc chắn đã nhìn thấy nó ở một thời gian và không gian khác nhau. Tôi sẽ sống tốt.
Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Sáng sớm, điện thoại của tôi phát ra tiếng chuông báo tin nhắn. Này huynh đệ, hơn nửa đêm rồi, điện thoại của bạn có thể tắt tiếng được không? Tôi rõ ràng đã tắt máy rồi, nhưng bây giờ làm sao điện thoại của tôi có thể đổ chuông? Cái quần què gì vậy? Thằng đần nào thêm mình vào cái nhóm lạ thế này? Còn nói quy tắc gì nữa? Nghe thấy những lời nói đó, tôi vội vàng cầm điện thoại lên, đập vào mắt là một cuộc trò chuyện nhóm 200 người. Một người có hình đại diện màu đen đang nói, vì các chuyên gia nghi ngờ một loại virus đang lây lan trong bệnh viện sẽ tạm thời đóng cửa. Tiếp theo, xin vui lòng tuân thủ nghiêm ngặt quy tắc sinh tồn. Chú ý nhất định phải tuân thủ. 1. Bệnh viện sắp ngừng nước và mất điện. Bệnh nhân cần dùng nước dùng điện xin vui lòng nhanh chóng dùng. Sau khi mất điện, nhà vệ sinh trong phòng bệnh sẽ tạm ngừng sử dụng. Có người cần đi vệ sinh, xin vui lòng chú ý càng sớm càng tốt. Sau khi mất điện không được vào nhà vệ sinh của phòng bệnh. 3. Trong thời gian này, bữa ăn của mọi người sẽ được y tá của chúng tôi đưa đến phòng của các vị. Thức ăn chúng tôi phân phát là nước, bánh mì, sữa. Chú ý thức ăn chúng tôi phân phát chỉ có nước, sữa và bánh mì, sẽ không phát thức ăn khác. Chú ý, xin vui lòng, trong nửa giờ nữa cứ ở trong phòng bệnh của mình, đừng đi lại. Chú ý, chúng tôi chỉ có 3 loại thực phẩm. Người kia lại nhắc lại vấn đề thức ăn. Người anh em cậu cũng được mời vào nhóm sao? 4. Sau 12 giờ sẽ không có bác sĩ nào làm việc trong bệnh viện, chỉ có y tá. Chú ý, chỉ có y tá trực ban, không có bác sĩ. 5. Nếu bạn thấy ai đó nhìn chằm chằm vào bạn, đừng hoảng sợ, đừng nói chuyện. 6. Nếu bên ngoài phòng bệnh xuất hiện người khác ngoài y tá, xin đừng mở cửa cho anh ta. 7. Xin vui lòng giữ trạng thái ngủ trước 3 giờ sáng, cố gắng nằm trên giường bệnh. Trong thời gian này sẽ không có ai kiểm tra phòng. Người kiểm tra không phải là người chúng tôi gửi đến, xin đừng để ý đến họ, đừng trả lời câu hỏi của họ. 8. Xin hãy nằm thẳng trên giường bệnh, cố gắng nhắm mắt lại. Trong 25 phút nữa bệnh viện sẽ ngừng nước và mất điện, xin hãy giữ yên lặng. Nếu bạn nhìn thấy ai đó trong gương, xin đừng gọi to. Chú ý, còn 25 phút nữa là hết nước và mất điện, vô duyên vô cớ có bệnh. Một số bệnh nhân đã đến hành lang, bắt đầu chửi thề. Bên cạnh, người kế bên giường cũng gia nhập vào tiếng nói của đám người đó. Đi tiểu. Cho tôi đến phòng vệ sinh của phòng bệnh. Nhìn lên thì thấy trong gương xuất hiện một khuôn mặt hoàn toàn xa lạ. Phòng bệnh này từ khi tôi vào, chỉ có tôi và anh bạn ở giường bên cạnh. Vậy người trong gương bây giờ là ai? Tôi gần như không hét lên nếu lúc này có người vào, chỉ vì không thể không nhìn thấy. Nếu không, tôi nghĩ đến những gì người bí ẩn nói trong cuộc trò chuyện nhóm. Nếu bạn thấy ai đó nhìn chằm chằm vào bạn, cứ nhìn chằm chằm vào nhau, đừng hoảng sợ, đừng nói chuyện. Tôi lấy hết can đảm để nhìn thẳng vào người đó. Sau khi nhìn nhau tôi mới phát hiện ra người này dường như không có mắt, trong mắt hắn có màu đen. Hắn nhìn tôi bất động. Khi tôi không thể giữ được, người trong gương biến mất. Tôi vội vã đến cửa phòng bệnh, nói cho tôi biết chuyện vừa rồi chỉ vì, nhưng anh ta nhìn tôi như một thằng ngốc. Cậu có bệnh không? Nhóm đó không phải là trò đùa của bạn phải không? Chỉ vì những gì tôi nói là sự thật, nhưng dù tôi có giải thích thế nào thì chị nhân đều không tin. Thậm chí xung quanh đã có người bắt đầu cười tôi, trong khi tôi không biết nên nói thế nào. Một bác sĩ xuất hiện ở hành lang, hơn nửa đêm không ngủ, còn làm gì ở đây? Bác sĩ, bệnh viện của ông thỉnh thoảng có bệnh. Virus gì? Ngoài ra còn mất nước và điện, thỉnh thoảng có bệnh. Bệnh nhân ở bên cạnh giường đưa điện thoại cho bác sĩ. Tôi lại thấy lạ. Người trong cuộc trò chuyện nhóm nói không có bác sĩ chứ. Vậy bây giờ có bác sĩ rồi, có phải nói nhóm trò chuyện đó là trò đùa? Còn nhà vệ sinh thì sao? Đảo giác sao? Ngay khi tôi nghi ngờ, bác sĩ nhìn về phía bệnh nhân kia. Cậu gọi cái gì? Tôi đâu có gọi. Đưa tôi đến phòng bệnh của cậu. Hai người vừa vào, cửa phòng bệnh giống như bị gió thổi vậy, đóng lại. Sau đó là một tiếng kêu đau lòng. Ngay sau đó là tiếng đập cửa. Một lát sau cửa phòng bệnh chậm rãi mở ra, hành lang yên tĩnh. Có kẻ to gan đã đến cửa phòng bệnh của người vừa rồi. Không có ai trong nhà. Người ở cửa nhìn thấy cảnh bên trong, ngã xuống đất. Không có ai cả. Bây giờ, dường như không ai không tin vào nội dung của cuộc trò chuyện nhóm. Tất cả bệnh nhân đều trở về phòng bệnh của mình. Tôi và chỉ nhân giấy cũng không ngoại lệ. Quay lại giường bệnh đi. Theo người bí ẩn, bây giờ chúng ta cần giả vờ ngủ. Chúng ta đi ngủ à? Nhưng đồ của tôi vẫn còn ở ngoài kia. Tôi chỉ muốn nói chuyện. Điện thoại lại đổ chuông. Lại là tin tức trong nhóm, chú ý sẽ gọi sau 3 giờ. Trong thời gian này, xin vui lòng tất cả bệnh nhân nằm trên giường bệnh, đừng mở mắt. Tôi vội vàng để chỉ vì xem trò chuyện nhóm, nhưng khoảnh khắc ngẩng đầu lên, tôi đã chết lặng. Chị anh đâu? Rõ ràng cùng nhau vào phòng mà. Chỉ vài giây trước, chị anh vẫn đang nói chuyện với tôi. Còn bây giờ thì sao? Trên giường của chị anh trống không, trông rất kỳ lạ. Tôi rung tay vội vàng gọi điện chị anh. Chuông điện thoại di động lập tức vang lên từ trong phòng. Tôi do dự một lát rồi đi về phía nhà vệ sinh. Điện thoại di động của chị anh ở trên bồn rửa tay, chị anh không có trong đó. Tôi vừa lấy điện thoại khăn giấy. Ngay lúc này, một bàn tay đen ngòm lập tức nắm lấy tôi hất tay anh ta ra, nhanh chóng lao đến cửa. Khi tôi đưa tay ra mở cửa, trong nhà tối dần, nghĩ đến lời nhắc nhở trong trò chuyện nhóm và cánh tay trong nhà vệ sinh, nhận ra cái gì gọi là tiền thoại lưỡng nan. Sau một cuộc đấu tranh ý thức hệ dữ dội, tôi quay lại giường, bọc chặt mình trong chăn, trong lòng thầm cầu nguyện đừng xảy ra chuyện. Lúc này điện thoại WeChat đến tin nhắn, tôi kích động. Điện thoại không cầm chắc, rơi xuống đất. Mặc dù điện thoại di động rất gần tôi, nhưng tôi không dám, bởi vì tiếng bước chân đã đến bên giường tôi rồi. Tôi nhắm mắt lại, che chặt bản thân bằng chăn. Không biết là do nghiến răng hay là tiếng gì đó quá gần đến mức tôi cảm thấy chủ nhân của giọng nói đó đang ở trong chăn của tôi. Khôn, cậu có nghe thấy không? Bệnh viện gọi sơ tán, cậu đi không?
Nghe thấy giọng nói của anh Sang, tôi tỉnh lại. Đây là anh Sang, người gọi video call với mình khi bây giờ tất cả đã đi rồi, cậu đi không? Bạn không muốn bị nhiễm bệnh phải không? Tô San vẫn đang nói chuyện, nhưng tôi lại cảm thấy toàn thân đều lạnh. Đột nhiên, cảm giác bị nhìn trộm ở cự ly gần đã biến mất. Ngay cả âm thanh kỳ lạ đó cũng biến mất. Tôi lấy hết can đảm đưa tay ra cầm điện thoại lên. Tôi vẫn trốn trong chăn. Lần này là tin nhắn được gửi trong cuộc trò chuyện nhóm. Xin vui lòng chú ý đến tất cả các gợi ý tôi vừa nói. Chỉ những người trên tầng 6 mới cần tuân thủ. Những người còn lại cứ để họ yên, đừng tin lời ai nói. Nhiều thứ chỉ là ảo giác. Tất cả đều là ảo giác. Xin nhớ đừng rời khỏi phòng bệnh, đừng rời khỏi bệnh viện. Sen tới đây. Tôi cảm thấy như tôi không thể thở được, nhưng Tô San vẫn đang thúc giục tôi. Tâm của bạn có bị nhiễm bệnh không? Tôi không đợi nữa, tôi sẽ rời bệnh viện. Tô San nói xong liền cúp máy. Lúc này trong hành lang có người đang đi lại. Tôi nói mọi người ở dưới lầu đã bắt đầu đi ra ngoài rồi. Sao chúng ta lại ở đây? Các cậu không thấy lạ sao? Cậu muốn đi thì đi. Đừng làm phiền chúng tôi, dù sao tôi cũng không dám ra ngoài. Đây là nửa đêm rồi, đừng đi la hét nữa. Này lúc này, Tô San gửi cho tôi một giọng nói tin nhắn. Đừng xuất hiện, đừng xuất hiện, có chuyện gì vậy? Chuyện gì vậy? Tôi biết chuyện gì đó đã xảy ra với Tô San. Nếu không anh ấy sẽ không nói như vậy. Có chuyện rồi, không còn nữa, không còn nữa. Cậu phải tự bảo vệ mình. Hãy tự bảo vệ mình. Đột nhiên có một tiếng hét đau lòng trong điện thoại di động, cùng với âm thanh phát ra từ cửa sổ. Trái tim tôi như nhảy đến cổ họng. Nhìn chằm chằm vào điện thoại, nghĩ về những gì Susan nói. Tôi vội vàng mở điện thoại ra tìm kiếm bệnh viện Ái Khôi, nhưng trang web lại nhắc nhở tôi bệnh viện mắt đã ngừng sử dụng từ 5 năm trước. Tôi lạnh người đến choáng váng, cả người nằm trong chăn. Tôi nhìn điện thoại, đã 1 giờ rồi, 2 tiếng nữa bệnh viện sẽ có điện. Tô San, họ bị làm sao thế? Bệnh viện này vẫn ổn khi chúng tôi đến, sao lại ngừng sử dụng từ 5 năm trước? Vậy làm sao chúng ta tới được đây? Cái quái gì thế này? Những bí ẩn lớn dường như bao quanh tôi. Đột nhiên, hi hi thanh âm lại từ bên tai truyền đến, gần đến mức chúng tôi cảm thấy hơi nóng trên mũi tôi. Đây là người hay là cái gì vậy? Nhưng tôi không dám động đậy, chỉ có thể nhắm chặt hai mắt bất động. Không biết bao lâu rồi, cái nóng đó, cảm giác đứng cạnh giường biến mất. Tiếng gõ cửa lại vang lên vào lúc này. Tôi tưởng có người gõ cửa phòng tôi, nhưng nghe kỹ lại hình như là bên cạnh. Hơn nửa đêm không tốt ngủ ngon gõ cửa gì. Nghe thấy âm thanh này, tất cả lông trên cơ thể tôi đều dựng đứng. Là giọng của anh Kiệt bên cạnh. Đúng vậy, tiếng gõ cửa vẫn tiếp tục. Anh Kiệt không trả lời. Không biết bao lâu, bên cạnh càng là từng làn sóng cảm giác có người đi qua. Tôi luôn giữ tư thế nhắm mắt giả vờ ngủ. Thậm chí đến nửa sau, tôi không dám nhìn điện thoại nữa, chỉ là lo lắng sẽ bị cái gì đó theo dõi. Lần cuối cùng tôi cảm thấy có ai đó, đó là âm thanh của giày cao gót. Nhưng nếu tôi nhớ không lầm, không ai đi giày cao gót trên tầng này của chúng tôi. Vậy y tá càng không có khả năng. Vậy bây giờ âm thanh này là gì? Khi tôi lo lắng lắng nghe, giọng nói đó lại đến cửa phòng bệnh của tôi. Có tiếng gõ cửa. Lần này chắc chắn tôi đang gõ cửa nhà mình. Thân thể càng không khỏi run rẩy. Có lẽ vì tôi không trả lời, tiếng gõ cửa càng lúc càng khó chịu. Tôi thậm chí còn nghi ngờ nó sẽ đẩy cửa phòng ra. Cửa phòng bệnh không khóa, bạn muốn vào thì đẩy ra là được rồi. Là anh Kiệt ở phòng bên cạnh. Tiếp theo là tiếng mở cửa. Trái tim tôi nhảy đến cổ họng. Đột nhiên ngôi nhà sáng lên. Có điện rồi, tôi không dám trùng xuống, nhìn chăm chăm vào cửa. Nhưng không có gì ở cửa. Cánh cửa nửa mở dường như đang nói với tôi chuyện vừa xảy ra là thật. Nếu không phải đèn đã bật lên, tôi có thể đã xảy ra chuyện rồi. Trong hành lang đã có thêm một số bệnh nhân xem náo nhiệt rồi. Vậy không phải anh Kiệt đã biến mất từ lâu rồi sao? Sao vừa rồi hình như tôi nghe thấy giọng anh ta? Tôi cũng vậy. Chuyện gì thế này? Lúc này điện thoại đổ chuông. Trò chuyện nhóm. Chú ý thức ăn chúng tôi phát chỉ có nước, bánh mì và sữa, sẽ không phát các loại thực phẩm khác. Chú ý chỉ có ý ta kiểm tra phòng. Mẹ đang ở đâu? Đột nhiên phòng bệnh cuối hành lang phát tiếng hét đau lòng. Theo sát, một phụ nữ hoảng hốt bước ra khỏi phòng bệnh. Có ai thấy mẹ tôi không? Tất cả chúng tôi đều lắc đầu. Tình huống vừa rồi, còn ai có thể chăm sóc cho ai? Tự nhiên đều là tự chăm sóc bản thân. Mẹ tôi đi rồi, trước khi mất điện vẫn ổn. Sao vừa tỉnh dậy lại biến mất? Người phụ nữ cố gắng liên lạc với nhân viên, sao điện thoại lại không gọi được? Không ai xuất hiện. Rồi người phụ nữ đi xuống. Trong khi tôi đang suy nghĩ, có tiếng hét dưới lầu. Người trả lời, người phụ nữ vừa rồi sẽ không xảy ra chuyện gì chứ? Đám đông bắt đầu náo động vì chuyện xảy ra với phụ nữ. Có người đề nghị rời khỏi đây. Người phụ nữ đó vừa xuống lầu thì xảy ra chuyện. Nếu không sợ thì ra ngoài. Tôi không đi. Đúng vậy, có lẽ chúng ta chỉ cần làm theo lời khuyên của người đó trong cuộc trò chuyện. Sẽ không có gì đâu. Lúc này người bí ẩn lại phát biểu trong nhóm. Bệnh viện khác sẽ chuyển một nhóm bệnh nhân. Họ không phải người bình thường, xin đừng để ý đến họ. Đặc biệt là thức ăn họ cho. Đừng ăn. Chú ý, bệnh viện không bán gì cả. Sẽ không bán gì cả. Nếu người lạ ăn trong phòng bệnh của bạn, xin đừng phát ra âm thanh nào. Xin đừng nói chuyện với họ. Đừng hỏi họ câu hỏi. Lưu ý rằng tất cả thực phẩm đều miễn phí. Nếu có bệnh nhân cùng phòng chuyển nhưng chúng không bình thường. Tôi vội quay lại phòng bệnh. Đến bây giờ Tề Anh vẫn chưa xuất hiện. Có lẽ anh ấy đã xảy ra chuyện rồi. Tôi đi qua cửa sổ phòng bệnh, hình như có thứ gì đó dưới lầu. Lại đến bệnh viện. Xin hỏi tôi vào được không? Một cô gái đến. Cửa phòng bệnh có một người phụ nữ mặc áo dài. Xin chào, tôi đến từ bệnh viện bên cạnh. Tôi vừa định gật đầu, lại muốn người bí ẩn, rồi lạnh lùng trở về giường bệnh. Không một lời. Người phụ nữ đó không vì tôi không nói gì cũng từ bỏ.
ngược lại là rất quen thuộc đi vào phòng bệnh, bắt đầu đặt đồ của mình. Chúng tôi đến đây lúc nửa đêm, thật sự mệt mỏi. Xin lỗi, có phải chúng tôi đã đánh thức các bạn? Xin lỗi. Để bày tỏ lời xin lỗi, tôi sẽ cho bạn một chút đặc sản của quê hương chúng tôi nhé. Người phụ nữ đã đặt một gói thịt trước mặt tôi. Là lợn kho. Tôi cố gắng không để mình nôn ra. Người phụ nữ đó dường như không nhận thấy sự bất thường của tôi. Ngược lại vẻ mặt hiền lành tiếp tục nói, bạn có thể không quen với hương vị này, nhưng đây là món ăn truyền thống của chúng tôi. Nếm thử đi. Cảm ơn, tôi không có nhiều cảm giác thèm ăn. Vậy bạn nghỉ ngơi đi, tôi sẽ không làm phiền nữa. Trong nhóm lại có một tin tức khác, đó là khi tôi nhận thấy 200 người đầu tiên trong nhóm, giờ chỉ còn lại 13 người. Các bệnh nhân hãy nhớ, giữ bình tĩnh là cơ hội sống sót duy nhất của các người. Đừng mở mắt trước khi trời sáng, đừng phát ra âm thanh nào. Bầu không khí trong bệnh viện càng ngày càng kỳ lạ, thỉnh thoảng có tiếng hét trong hành lang. Tôi hiểu bài kiểm tra thực sự đã bắt đầu. Tôi nhắm mắt lại và giả vờ ngủ, đồng thời tai bắt từng âm thanh nhỏ xung quanh. Người phụ nữ mới ở giường bên cạnh dường như cũng im lặng, cả căn phòng chỉ còn lại hơi thở nông cạn của hai chúng tôi. Không biết bao lâu, tiếng mở cửa yếu ớt của bạn làm tôi lo lắng. Đó là tiếng cửa phòng bệnh bị nhẹ nhàng đẩy ra. Một cái chạm lạnh đột nhiên dán lên trán tôi gần như chắc chắn đó là một bàn tay, hoặc một số loại bàn tay không thuộc về con người. Tôi cố gắng không để bản thân run rẩy, trong đầu nhanh chóng suy nghĩ biện pháp đối phó. Bình minh đến rồi sẽ ổn thôi. Thời gian như đóng băng, mỗi giây đều dài vô cùng. Tôi buộc mình đắm mình trong bóng tối và im lặng tuyệt đối. Vậy cảm giác lạnh lẽo dường như dừng lại trên trán, cuối cùng cũng lặng lẽ rời đi, cùng với một tiếng bước chân nhỏ dần dần xa dần. Cơ thể căng thẳng của tôi sau khi xác nhận mối đe dọa đã biến mất. Đường chân trời cuối cùng cũng từ từ sáng lên. Người phụ nữ mới vẫn đang ngủ. Trong phòng bệnh không có triệu chứng gì khác. Tôi lặng lẽ đứng dậy, trong lòng tính toán bước đi tiếp theo. Tiếp tục bị động như này chắc chắn không được. Tôi quyết định tìm kiếm sự thật, nhưng trước tiên phải xác minh độ tin cậy của thông tin trò chuyện nhóm. Tôi tự tay bước chân ra khỏi phòng bệnh, đi xuống hành lang, đi thẳng đến trạm y tá, hy vọng có thể tìm được nhân viên làm nhiệm vụ hỏi tình. Nhưng không có ai ở đó, chỉ có một bản ghi chưa hoàn thành trên bàn. Ngày tháng là 5 năm trước. Trong lòng tôi vô cùng sợ hãi, nghĩ lại chuyện tối qua và sự biến mất của Tô Sang. Tất cả đều chỉ ra một điều đáng kinh ngạc. Bệnh viện không phải là hiện thực, hoặc thời gian và không gian chúng ta đang sống đã bị bóp méo. Trở lại phòng bệnh, tôi quyết định đối mặt trực tiếp với người phụ nữ đó. Cô ta có thể là chìa khóa giải đáp bí ẩn. Tôi ngồi đối diện cô ấy, lặng lẽ chờ hắn tỉnh lại. Đột nhiên cô ấy quay lại, nhìn thẳng vào tôi. Sao anh lại nhìn tôi? Tôi đè nén nỗi sợ hãi trong lòng, hỏi cô ta là ai, từ đâu tới, chuyện gì đã xảy ra ở đây. Cô ấy sửng sốt, nụ cười trở nên tinh tế. Bạn có thực sự muốn biết không? Cô ấy bắt đầu kể. Thì ra cô ấy cũng bị cuốn vào bệnh viện này, một trong nhiều linh hồn. Không gian này được tạo ra bởi một thế lực lạ để kiểm tra giới hạn và mong muốn sống sót của con người, cảnh báo quy tắc. Những bệnh nhân bất thường đó đều là một phần của bài kiểm tra, mục đích là để sàng lọc những người có thể tuân theo các quy tắc. Bình tĩnh nào, và cuối cùng tìm được lối ra. Chúng ta cứ lặp đi lặp lại cùng một đêm, cho đến khi ai đó có thể hiểu đầy đủ các quy tắc, phá vỡ vòng lặp. Tôi đã ở đây rất lâu rồi. Tôi im lặng rất lâu, tiêu hóa thông tin này. Cuối cùng tôi đã hỏi câu hỏi quan trọng nhất. Tôi phải làm gì để ra khỏi đây? Câu trả lời luôn ở đây. Tuân theo quy tắc, bình tĩnh nào. Quan trọng nhất là bạn phải kiên trì đến cùng, cho đến khi chỉ còn lại một mình anh. Ngay lúc này, điện thoại của tôi đổ chuông, là tin nhắn từ người bí ẩn. Chỉ còn lại 5 người. Lối ra đã xuất hiện dưới lòng đất. Không chú ý, chỉ có một người thoát được. Sen tới đây, tôi vội chạy ra ngoài cửa. Đã có mấy người chạy phía trước rồi. Tôi vội vàng theo kịp. Đột nhiên chân tôi đau dữ dội. Một người đàn ông ném nặng và đánh tôi xuống đất. Tôi cố gắng chịu đựng nỗi đau và đứng dậy. Và người phía trước đã biến mất từ lâu rồi. Khi tôi tuyệt vọng, người bí ẩn trong nhóm gửi một tin nhắn riêng chúc mừng bạn. Chúc mừng bạn kiên trì tới cùng đã thành công tuân thủ quy tắc. Lời nói vừa rơi, cảnh tượng bệnh viện bắt đầu mở đi. Phòng bệnh quen thuộc, hành lang, mọi thứ đang tan biến. Khi tôi nhắm mắt lại và mở ra, thấy mình nằm trên giường bệnh thực sự. Xung quanh là nhân viên y tế bận rộn mực nước khử trùng. Hóa ra tôi thực sự đã trải qua một thử thách sinh tử. Và những bệnh nhân không tuân thủ các quy tắc trở thành thành viên của những bệnh nhân chuyển viện đó. Bác sĩ, dẫu hiểu sự sống của bệnh nhân đã hồi phục. Cái gì? Nếu đã hồi phục thì quá là không có ý nghĩa rồi.